So first she will try to register the centric relation of the mandible and Sorry, I wasn't paying register the centric relation and try to register the movement of the mandible forward position and lateral excursion. attention. You make this means where? Làm cái máng ở đầu ạ. Gửi cho lát. Máng thì mình có thể tự làm hoặc là tự chế. Nhưng mà ý thầy hỏi là chị á là mình á, phòng nha của mình á tự làm hay gửi lát? Em tự làm được 2 cái mà thấy nó cũng không khó. So either she will do it by herself or send to the lab technician. No. I don't say in what place. I say what position. Vị trí á, like she means like the centric position. Centric position. What is centric position? Vị trí trung tâm á, phải không? You understand, these concepts are so difficult to explain. Những cái khái niệm này nó rất là khó giải thích. Terminal hinge. What is this? Do you understand? These things are so difficult to explain because there's no really a concept behind. Những cái này nó khó giải thích bởi vì những cái khái niệm á, về mặt khái niệm. When I put anything between the teeth, Khi mà tôi đặt cái can gì be ở giữa hai hàm centric răng, relation. The relation you think is good. nó có thể là một cái tương quan trung tâm hoặc một cái tương quan nào đó mà mình I thấy put- tốt. Acrylic between the teeth, so the teeth cannot close. Hoặc là tôi có thể đưa nhựa vào giữa hai hàm răng nên cái răng nó không có thể chạm lại với nhau, They don't touch. để cái răng nó không chạm nhau. And the very first moment, the patient feel good. Thì ngay lập tức á, là bệnh nhân thấy ổn, thấy tốt. But if the patient keep that thing, Nhưng mà nếu mà bệnh nhân cứ tiếp tục màng now the problem starts. thì cái vấn đề nó sẽ bắt đầu. Why? Vì sao? Because there's no program for the mandible. I don't know where I am putting the mandible. Bởi vì không có cái chương trình nào để lập trình cho hàm dưới nó không biết bây giờ nó đặt ở đâu. So there's no sense to make myofunctional splint. Nên là theo thầy cái việc mà làm cái máng cơ chức năng nó không có ý nghĩa. It's better to ask the patient to put the 2 durian seeds here. Hoặc là kêu bệnh nhân cứ cắm 2 cái hột sầu riêng gì đó, Mangosteen. hột xoài to hơn. Kruid here. 5 minutes. With mangosteen seed. Here. Cắn hột xoài này. 5 minutes. Now the patient is going to be released. All the pain will disappear. Thì cái đau cũng biến mất. But once the patient touch again, Nhưng mà khi mà cái răng nó lại đụng nhau trở lại the pain gets back. thì cái đau nó lại xuất hiện. So what is the objective of the myofunctional splint? Mục tiêu điều trị của máng nhai cơ chức năng là gì? Do you understand my questions is making you think? Bạn có thấy là những cái câu hỏi của tôi đã làm cho các bạn suy nghĩ không? Bạn có hiểu câu hỏi của tôi không? Tìm lại vị trí đúng vào hàm dưới. The objective is to find the proper position for the mandible. This is not a myofunctional splint. Say that again, please. This is not a Cái đó myofunctional không splint. phải là máng cơ chức năng. This is a therapeutic. Đó là cái máng điều trị. When I move the mandible in a direction, I am repositioning the mandible. Bởi vì khi mà tôi đã di chuyển cái hàm dưới á, So chỉnh là một this cái vị is trí not mới thì my nó gọi là cái vị trí trị liệu chứ không phải là cái muscle relaxation. máng thư giãn.
I am already changing the position of the mandible in space. Bởi vì tôi đã thay đổi vị trí của hàm dưới trong không gian. Consequently, I am changing the condyle in the fossa. Thì tiếp theo tôi sẽ thay đổi cái vị trí của lồi cầu trong hõm khớp. This is completely different thing. Đây là một cái điều hoàn toàn khác. This splint is changing the mandible in space. When the patient bites, he bites exactly in this position. Thì cái máng này đó là thay đổi cái vị trí của hàm dưới, và khi mà bệnh nhân cắn là phải cắn đúng cái vị trí đó. She cannot side shift or go anywhere. Bệnh nhân không có thể trượt qua bên hoặc là trượt đi chỗ The khác. splint has indentation. Và cái máng này nó in những cái dấu răng. The patient goes there and stops. Cắn đến đó là ngừng. Totally. And make in the splint all the information necessary for the lateral excursions, protrusion, retrusion, all the information that I need to move the mandible is here. Và tôi cũng thiết kế những cái góc độ để cho bệnh nhân trượt ra trước và trượt sang bên theo cái lập trình. So that's a therapeutic splint. Đó là máng trị liệu, It's completely different. là một cái máng khác hoàn toàn. So now, this is the head of the patient before and after the therapeutic splint. Đây là tư thế đầu của bệnh nhân trước và sau khi mang máng trị liệu, Same day. cùng ngày hẹn. So it's a time, she took the x-ray, we programmed the articulator. My friend has a very nice laboratory inside his office. 3 or 4 technicians works for him. So we decide the position, we program the articulator, the technician did the splint, I put the splint, it takes the picture. Trong vòng 1 tiếng đồng hồ thì chụp hình, chụp phim bệnh nhân, lấy dấu lên giá khớp mẫu hàm. Rồi xong rồi bạn của tôi là có cái lab ở trong phòng nha, rồi đã làm cái lab và sau đó 1 tiếng đồng hồ là gắn giao luôn cái máng này cho bệnh nhân. My computer is not charging for some reason. Oh, no it is. Look at the head posture. Các anh chị quan sát tư thế đầu. And she's smiling. Look at that. Happy girl. Là nụ cười của bệnh nhân này. She's more natural in this position. Shoulders, everything is more straight. Thì cái tư thế ở cái hình bên phải là nó thoải mái tự nhiên hơn. And from the side. Nhìn từ phía bên. Different people, different person. Because we totally changed the mandible in space. Như là hai người khác nhau bởi vì chúng ta đã thay đổi toàn bộ cái And khoảng she cho has dưới. now support. She can stabilize in this position. Và bệnh nhân đó là đã có thể được cái sự ổn định ở cái vị trí này. She can hold the mandible here and she can straight. Có thể giữ cái hàm dưới và có thể đứng thẳng. Because now the information of the brain, when she occlude, completely change. Bởi vì cái thông tin từ cái khớp cắn nó đã truyền lên não và nó thay đổi. The brain here was saying, oh, things change. Hey, sternocleido act a little bit different. Omohyoidal change the position. Và cái não nó nhận thấy cái sự thay đổi nên nó cũng có những cái đáp ứng. The equilibrium here, the labyrinth change. Cái sự cân bằng ở bên trong nó đã thay đổi. Everything becomes straight. Mọi thứ trở nên thẳng. So,
We need a very nice articulator to do something like this. Và chúng ta phải có một cái giá khớp tốt để thực hiện điều này. Must be an articulator programmable Và cái giá khớp đó phải lên chương trình được in the three dimensions. 3 chiều không gian, In the x axis, trục y axis, trục x, trục y and z axis. và trục z. The cardinal coordinations. Và có những cái tương quan. So I can program back and forth, I can program sideways, and I can program vertical, and I can also work with the pin in front. Thì cái giá khớp này tôi có thể dịch chuyển tới lui, dịch chuyển qua chiều ngang và theo chiều dọc, và có cây răng cửa để tôi có thể làm việc. So you program for her at the first time this position here. You move the mandible forward, we give her vertical dimension. You reposition the mandible. It was programmed for 3 millimeters only. 3 millimeters. We start with very little adjustment. And another 2 millimeters just vertical. Thì trong cái định vị này á, là tôi đưa hàm dưới ra trước và cho hở khớp và giữ trên dưới là 2 mm và thay đổi cái phía bên, một bên 14, một bên là 10. We fulfill this gap. We fulfill this gap. When you put the splint, you change the position exactly the way I want. Và khi cái hai cái mẫu hàm tách ra thì mình để nhựa vào cái khoảng cách giữa hai mẫu hàm và làm một cái máng nhai. Khi bệnh nhân mang vô thì thay đổi. You can see that this side is not so deep anymore. Ở bên này nó không còn cắn quá sâu nữa. And the midline match better Đường giữa khớp tốt hơn based on the mandibular reposition. nhờ vào cái định vị lại cái hàm dưới. So the articulator must be able to make this movement, this movement, this movement, and this movement. Và cái giá khớp á, nó phải xoay được cái mẫu hàm, cũng như là có thể đặt lại cái mẫu hàm qua một bên 3D. theo 3 chiều. And the whole body is capable to adapt. Và toàn bộ cơ thể có thể thích ứng. So many things to learn from this little thing here. Và có rất là nhiều điều chúng ta có thể học được từ những cái đơn giản này. How many of you really know the TMJ? Có bao nhiêu người trong chúng ta biết về khớp thái dương hàm? Don't be afraid, Và các bạn đừng có e ngại, because I didn't know too. bởi vì tôi cũng không biết. Since 10 years ago. 10 năm, cách đây 10 năm tôi cũng không biết. I spent 20 years of my practice without zero knowledge on TMJ. Và cách đây 20 năm tôi đã bắt đầu điều trị mà tôi Little knowledge. có những cái hiểu biết rất là hạn chế. Little is almost zero. Okay? Mà biết ít coi như cũng như là không biết. So let's talk about this thing here. Thì bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu về cái này. Muscles, ligaments. Cơ dây chằng. Ligaments. Let's talk about ligaments. Thì chúng ta sẽ nói về dây chằng. I have no idea if I have to make a break or something like this. No, we can have another 15 minutes. Ligaments. Ligaments are cords, not elastics. Dây chằng á, nó là những cái dây lõi chứ không phải nó là cọng thun, không đâu. Ligaments are not flexible. Và dây chằng á, nó cũng không có uyển chuyển. They are cords. Đó là những sợi dây giống như dây thừng vậy đó. Cords. So if I compare ligaments to this thing here,
Nếu tôi so sánh dây chằng với cái này, This is not a ligament. cái này không phải là dây chằng. Okay? That's not the ligament. Cái này luôn. Again, this is not the ligament. Cái này dây chằng nó không giống như vậy. People think the ligament can do this. Mọi người Ligament nghĩ là cannot. dây chằng có thể làm được điều này. What is the ligament? Vậy dây chằng là gì? Is this? Is this cord here? Nó là cái dây thừng, That's the ligament. đó là dây chằng. And the ligament needs a muscle. Mom pushing. If Người the mẹ muscle cannot act, đẩy như là cái cơ vậy đó. the ligament doesn't make anything. Nếu mà cơ mà không đẩy, cũng như là nếu mà người mẹ mà không đẩy á, thì cái nó không có di chuyển được. I like this girl. Look at that. Beautiful girl. This is a ligament. Đây là một cô bé dễ thương. Suspend it and hold the mandible. Là cái dây chằng nó đóng vai trò là giữ cái hàm dưới. This is ligament. Limitates. In this position, in this particular case, this ligament is holding this little chair to do not touch the ground. Và trong cái hình này á, thì cái dây thừng á, nó giữ cho ghế không có đụng vào cái mặt đất. And when the mom push, Và khi người mẹ đẩy ghế, it goes into a certain distance and get back. nó đến một cái, nó đưa ra một cái khoảng cách nhất định, đong đưa rồi xong rồi nó quay lại. That's ligament. Đó là dây chằng. We have many ligaments Mình có rất nhiều dây chằng to limitate movements in many directions. để giới hạn cái vận động theo nhiều hướng khác nhau. So basically, ligaments are limitators. Thì tóm lại dây chằng là một cái yếu tố để giới hạn vận động. And brain has no control here, Và não nó không có kiểm soát gì ở đây. right? Có phải không ạ? The brain cannot control the ligaments. Não không thể kiểm soát dây chằng. The ligaments are kind of pillars Dây chằng nó giống như là những cái trụ to stabilize the ceiling here. để giữ cho cái trần nhà ở đây. Okay, they are very strong. Nó rất là chắc. Usually, I am from Brazil. Okay, do you guys like football? Tôi đến từ Brazil, là xứ sở của đá banh ạ. Bóng đá. You like Các anh football? chị thích bóng đá không ạ? Vietnamese football is okay. Đá bóng đá Việt Nam có ổn không? So. Ok không? In Brazil, we also are so now. Brazil bây giờ nó cũng chỉ so, cũng chỉ thường thôi. In the past, we had very good players. There's one player, very famous player in Brazil, Ronaldo. Do you remember this guy? Trước đây là chúng tôi có rất là nhiều cầu thủ giỏi. Ví dụ như có một cái cầu thủ tên là Ronaldo, các anh chị có biết không ạ? Do you remember this guy? Yeah. Next, one day I will bring to you a Brazilian jersey with some autograph of old Brazilian players in the team. I have some friends. Thì có những cái kế hoạch mang những cái cầu thủ ở Brazil qua. I have two Brazilian players that play on the Brazilian team. They live in my city, and I have close. Thì I có know. hai người cầu thủ nổi tiếng của Brazil và sống trong cùng cái thành phố, và thầy cũng có qua lại. I make them sign and bring to you. And a rifle. Thì thầy sẽ kêu họ ký tặng lên áo rồi đem qua cho mình. Is it good? Các anh chị thích không ạ? Yes. So let's get back here. Ronaldo, he had a serious problem in his knee when he was playing in Barcelona, if I'm not wrong.
Thì Ronaldo bị một cái vấn đề ở cái đầu gối khi mà chơi với Barcelona, nếu mà thầy nhớ không lầm. In the news, Trong cái bản tin, Ronaldo fractured his knee ligament. thì trong cái bản tin đó là cái Ronaldo bị đứt cái dây chằng ở Wow. đầu gối. Sometimes you can listen. Ronaldo had a rupture of the ligament of the knee. Đứt dây chằng đầu gối. Nobody wrote Ronaldo stretched the ligament. Không có ai nói là Ronaldo bị giãn dây chằng á. What is the news? Vì cái tin đó là cái gì? Ronaldo had a rupture, fracture. Rồi cái Ronaldo nó dùng cái từ fracture hoặc là rupture là rách hoặc là đứt The ligament. dây chằng. So ligament is not stretchable. Dây chằng nó không thể kéo giãn được. If you exceed the limit, Nếu vượt quá giới hạn của nó, the ligament fracture. dây chằng nó sẽ bị đứt. Did you ever see a surgery on the knee to replace the ligament fracture? Các anh chị có bao giờ thấy một cái phẫu thuật thay dây chằng ở khớp gối không ạ? It's very interesting. Rất là thú vị. They perforate the bone Họ khoan lỗ trên xương, and they lace họ with cột a stainless steel cable. một cái dây giống như dây cáp bằng thép. So the ligament capacity of stay is very similar to stainless steel. Và cái khả năng mà chịu đựng của cái dây chằng nó tương tự như một cái dây cáp bằng thép vậy đó. So ligaments are powerful stuff, Nên là dây chằng rất là khỏe, but they are cords. nhưng mà nó là những cái sợi giống như dây thừng. They are not flexible. Nó không có giãn ra như mình tưởng tượng. So what limitates my bite open? Điều gì giới hạn sự há miệng? I cannot open more. Tôi không thể nào há thêm nữa. Even if I push, Cho dù tôi cố gắng đẩy đi, ligament. là dây chằng. But who limitates when I close? Nhưng mà cái điều gì giới hạn đóng hàm? The teeth. Là răng. And who makes the action? Và ai làm những cái hành động đó? Muscles, Cơ, not one muscle. không phải là một cái, Muscles. mà hệ cơ luôn, các cơ luôn. And who say the muscles do it? Ai bảo cơ làm việc đó? Não. Without this guy here, nothing happens. Não mà không điều khiển á, thì không có xảy ra được cái hành động. So the neuromuscular system Vì vậy là hệ thống thần kinh cơ. again, neuromuscular system Dạ, nó là neuromuscular, là thần kinh cơ, is guided by this guy here. được điều khiển bởi não bộ. If I have a stroke now, Nếu At bị this đột moment. quỵ, hiện giờ mà tôi bị đột quỵ, then my muscles can work? cơ còn làm việc không ạ? No. Không. The muscles stay here. My muscles are still in my body. But without the information coming from here, there's zero function. And who is responsible for me to stand? Và cái gì đã cho mình một cái gọi là chịu trách nhiệm để cho mình đứng ở đây? Who's responsible for me to stand?
Cái gì mà duy trì cái tư thế đứng thẳng của tôi? Just the brain. Não. Có phải não không? Biểu não. Brain guides the muscles. Não điều khiển Bones cơ. are only frame. Xương nó chỉ là tạo khung thôi. Bones are only frame. Xương chỉ là một cái khung sườn. Bones are a piece of wood, Nó let's giống say, như khúc gỗ. where attached the Rồi cái cơ muscles nó mới and bám ligaments, xung quanh, dây chằng bám xung quanh xương. and they are static. They don't change, they don't move. Và cái xương nếu mà không có những cái cơ dây chằng điều khiển thì nó không có di chuyển. To stand, necessarily, I need a brain. Thì để mà có một cái tư thế đứng thẳng cần thiết, tôi cần phải có não. To work the mandible, Để vận động được hàm dưới, necessarily, I need a brain. tôi cũng cần não điều khiển. To posture my neck and shoulder, necessarily, I need a brain. Cũng như là để có những cái tư thế đầu cổ để thay đổi thì tôi cũng cần phải có não điều khiển. Everything in my life, I need a brain. Tất cả mọi thứ trong cuộc sống này chúng ta đều cần phải có não. And we have two kinds of brain. Có hai loại não, A conscious brain and unconscious brain. một cái vô thức với một cái có ý thức. Sympathetic, parasympathetic. Hệ giao cảm với lại hệ phó giao cảm. Okay? So, I have one brain conscious Tôi and có một another cái brain não có ý thức unconscious. và một cái não làm việc trong vô thức. The two brains make you as a working, living guy. Và cái não nó làm việc giúp cho mình là một cái cơ thể sống có ý thức. It's interesting this, in how the people do not understand this. Nhưng mà cái điều thú vị là có nhiều người họ không có hiểu được điều này. People so don't understand it. Mọi người Even không có hiểu. doctors, even the doctors, they cannot really understand sometimes this. Nhiều khi ngay cả bác sĩ cũng không hiểu. My father passed away about 1 year ago, Cách đây 1 năm thì cha tôi vừa qua đời. and I was about to go to Vienna to give a course in the University of Vienna Congress. Lúc đó là tôi chuẩn bị đi tới Đại học Vienna để giảng trong cái hội thảo. And I came to visit him, and he was so bad. Và tôi đến Oh my thăm ông trước khi đi thì lúc đó là tôi thấy ông yếu quá. My father may be gonna pass away now. I called the ambulance, I quit my flight, I canceled my trip, and I came to the hospital. Và tôi thấy là cha tôi là có nguy kịch nên là tôi mới gọi cấp cứu rồi hủy chuyến bay, hủy hội thảo. And he stayed in the intensive care for a week, something like this. Và ông ở trong phòng chăm sóc đặc biệt khoảng 1 tuần. Suddenly he was having severe diarrhea for no reason. Tự nhiên là ông bị tiêu chảy trầm trọng mà không biết lý do. His level of potassium was so small, so low. Và cái mức mà chuyển hóa nó quá kém. No doctor believed that he was still alive with potassium 2. Và cái mức potassium và kali á, nó thấp tới mức mà bác sĩ không thể nào tưởng tượng được. The heart stopped. But for my father, he was a very strong man. Nếu mà cái mức thấp như vậy á, là những người khác là tim đã ngừng á, nhưng mà cha của tôi là rất là khỏe. And we expect him to pass away, or if the whole family was already okay. Lúc đó là trong nhà là đã chuẩn bị tinh thần lo hậu sự hết rồi đó.
I came to see him many times in the intensive care, but he was just there, being monitored, no machines. Và chúng tôi đến thăm ông và ông vẫn ở đó mà kiểu như khỏe mạnh và không cần phải thở máy gì cả. And one day I came to the hospital to visit him, and the front desk say, he's going to the room. Và một ngày á, là tôi đến vào bệnh viện để thăm và cái người